Xin chào tất cả các bạn đến với kênh Radio Logise. Hôm nay chúng ta sẽ đến với ca thứ hai, là một cái ca về cái X-quang bằng chân. Ca này là bệnh nhân nam 50 tuổi vào viện vì chấn thương. Chúng ta có chụp một cái phim của vùng cổ chân và gót. Rồi thì ca này cũng rất là dễ dàng ha, thì chúng ta sẽ có thể trả lời. Câu trả lời của cái phần này chúng ta thấy đây là một cái gãy xương gót tiếp 1 theo phân loại của Rowe. Thì chúng ta có thể rất là quan sát rất là dễ. Chúng ta có đây cái đường gãy ha, đường gãy về chân vị trí của loại cũ xương gót. Đây, đường gãy ở vị trí phim của thấy gót này, phim chụp X-quang của xương gót ha, thì chúng ta có cái đường gãy ở vị trí này. Thì chúng ta vào cái phần bàn luận. Thì cái gãy xương gót đó thì sẽ được phân loại làm gãy xương ngoài khớp và gãy xương có phạm khớp, và có hai cái góc mà chúng ta cần phải khảo sát trên cái phim cái phim cổ chân nghiêng, đó là cái góc Bowler và cái góc Gibson. Và cái phân loại gãy xương gót thì nó có hai bản phân loại mà chúng ta cũng nên biết, đó là bản phân loại theo Rowe năm 1963 và bản phân loại theo Sander. Thì cái gãy xương gót đó thì chúng ta nói là một chút xíu giải phẫu của xương gót. Thì đây giải phẫu xương gót chúng ta có vị trí này là cái phần lò cũ xương gót, và ở đây chúng ta có các cái diện khớp. Thì đây là diện khớp cho cái xương sên, thì gọi cái này là diện khớp. Xương sên thì nó có 3 cái diện khớp, là diện khớp sên trước, sên giữa và diện khớp sên sau. Và ở đây có một cái diện khớp nữa là diện khớp cho cái xương hộp. Thì trong cái trên cái hình mà cái phim gót mà phim chụp xương gót đó mà các bạn có thể thấy đó, thì chúng ta có cái này, phần diện khớp là diện khớp sên sau đây, và diện khớp sên giữa, và này khớp sên trước, cái này là diện khớp cho cái xương hộp. Trên phim X-quang thì cái diện khớp sên sau là nằm ở vị trí này. Thì diện khớp sên sau là cái vị trí phần khá quan trọng, bởi vì cái phân loại mà có phạm khớp hay không đó, phân loại mà có phạm khớp đó, gãy xương gót mà có phạm khớp thì nó liên quan tới cái diện khớp sên sau này ha. Ở đây chúng ta có cái diện khớp của cho xương hộp. Đây là cái loại cũ xương gót. Thì trên phim của xương gót thì chúng ta có vị trí này chính là cái diện khớp sên sau ha. Thì cũng xin nhắc lại đó là cái phân loại của gãy xương gót đó, thì chúng ta có, nếu mà một cái gãy xương gót mà nó có liên quan tới diện khớp sên sau thì người ta xếp nó vào cái gãy xương gót mà có phạm khớp. Gãy xương khớp phạm khớp, thì gãy xương khớp phạm khớp là một cái trên lâm sàng khá quan trọng, bởi vì nó liên quan đến cái phần vững của cái khớp cổ chân. Mất vững của khớp cổ chân nếu nó liên quan tới diện khớp này. Còn những cái gãy xương mà ngoài cái vị trí nó không có liên quan tới cái phần diện khớp sên sau này á, thì người ta xếp vào cái nhóm là cái nhóm gãy xương gót, nhưng mà nó là ngoài khớp. Trong đánh giá gãy xương gót thì nó liên quan tới một cái góc là góc Bowler. Thì góc Bowler đó thì chúng ta muốn đo được góc Bowler đó thì mình sẽ lấy 3 cái điểm. Một là cái điểm cao nhất ở phía sau nè, thì là cao nhất của cái phần loại cũ xương gót đây, và cái điểm cao của cái phần diện khớp sên sau, cao nhất của diện khớp sên sau, và chúng ta lấy cái điểm cao nhất của cái diện khớp với xương hộp này ha. Rồi, chúng ta nói những cái điểm này với nhau tạo thành cái góc. Thì chúng ta cái góc này chính là góc Bowler.
thì góc polar thì thường sẽ là khoảng từ 20 đến 40 độ. Này, ví dụ trong trường hợp này mình đo được góc polar là khoảng 25 độ ha. Thì trong cái gãy xương gót đó thì góc polar thường sẽ nhỏ, thì thường nhỏ hơn 20 độ thì coi như là chúng ta sẽ có chúng ta theo dõi cái gãy của cái xương gót ha, để có giá trị trong chẩn đoán gãy xương gót. Trong trường hợp này là góc polar khoảng 4 độ. Một cái góc thứ hai cũng quan trọng đó là cái góc vít xăng. Góc vít xăng thì đó là lấy cái phần, ở đây chúng ta có cái phần lấy cái chỗ cao nhất của diện khớp hợp này, cái chỗ cao nhất của cái phần diện khớp xanh sao đây ha, và lấy cái phần lõm cho vị trí giữa giao giữa hai cái phần đó, phần cao nhất có chỗ lõm vào nè ha, thì các bạn lấy một điểm ở vị trí này. Đó, chúng ta có cái phần đây ha, phần đi lên phần đi xuống, thì chỗ giao điểm giữa phần đi lên phần đi xuống đây, thì mình nói ba điểm này lại thì mình có góc, đó là góc lít xăng. Thì góc lít xăng đó một số tài liệu thì thường là nó khoảng từ 120 đến 145 độ ha. Tuy nhiên là đối với trong cái chẩn đoán mà gãy xương gót đó thì thường góc lít xăng có trên 130 độ đó thì chúng ta sẽ chẩn đoán một cái gãy xương gót ha. Chúng ta có cái giá trị trong gợi ý một cái gãy xương gót là trên 130 độ. Chúng ta có cái bảng phân loại. Bảng phân loại thì xin nhắc lại là bảng phân loại theo row và bảng phân loại theo Sander. Trong đó bảng phân loại của Sander đó thì đây là bảng phân loại được xem trên CT và chủ yếu là đánh giá các cái gãy xương gót mà nó có liên quan tới khớp, có nghĩa là nó có liên quan đến cái khớp diện khớp xên xao ha, diện khớp xên xao. Ở đây giới thiệu các bạn bảng phân loại của row. Bảng phân loại row thì ở đây chúng ta có cái tiếp 1. Đây là cái gãy xương gót và tiếp 1 thì cái tần suất là khoảng 21%, và thường là nó sẽ gãy ở vị trí ở lồi củ xương gót hoặc là ở vị trí của cái ở phía trước cái mỏm trước của cái xương gót ha. Và nên nhớ rằng cái tiếp 1, tiếp 2, tiếp 3 thì nó không có liên quan gì tới cái diện khớp xên xao hết, diện khớp xên xao vị trí này ha. Rồi. Trong đó cái tiếp 4 và tiếp 5 thì nó sẽ liên quan tới diện khớp xên xao. Trong cái tiếp 4 đó thì nó sẽ liên quan tới vấn đề đánh giá của cái phần, nó có liên quan tới mặt khớp, diện khớp này, và nó ảnh hưởng lên cả xương gót và xương sên. Còn cái tiếp 5 thì là một cái gãy phức tạp. Như vậy thông thường á, tiếp 4 và tiếp 5 đó thì hiện tại chúng ta sẽ dùng cái bảng phân loại Sander trên CT. Đây là bảng phân loại Sander trên CT. Thì đối với bảng phân loại này thì chúng ta sẽ có một cái video khác. Nếu chúng ta có cái hình CT thì sẽ giới thiệu bạn sau ha. Rồi thì nói chung là chúng ta nhớ lại chút xíu là chúng ta có gãy xương gót thì chúng ta có ngoại khớp và trong khớp. Trong đó cái trong khớp thì nó liên quan tới diện khớp xên xao. Chúng ta đo cái góc polar và góc lít xăng để đánh giá cái gãy xương gót. Và bảng phân loại thì chúng ta có cái trên X-quang thì chúng ta có bảng phân loại theo row. Chúng ta có bảng phân loại Sander thì đây là bảng phân loại trên CT và đánh giá cái gãy xương gót mà trong khớp, có nghĩa là liên quan tới cái diện khớp xên xao. Rồi, như vậy thì các bạn đã theo dõi ca lâm sàng số 2. Thì các bạn có thể có những cái phần bình luận thì tôi xin để lại bình luận ở phía dưới video. Xin cảm ơn tất cả các bạn.